Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ đổi vị một chút với món cà tím cuộn thịt chiên giòn. Món này vô cùng lạ miệng, hấp dẫn hơn hẳn với cách làm quen thuộc. Cách này giúp cà tím trở nên xịn sò, bắt mắt hơn mà vẫn giữ được độ mềm và giá trị dinh dưỡng vốn có. Ăn cùng với cơm nóng hay làm món khai vị đều rất hợp. Trong video này mình cũng chia sẻ một cách pha bột giúp vỏ cà tím bên ngoài giòn rụm. Mời các bạn cùng vào bếp làm thử ngay món ăn này với mình nha. Đầu tiên mình sơ chế nguyên liệu trước nè. Hành lá thì mình băm nhỏ, phần đầu hành, còn phần lá thì cắt nhuyễn. Tiếp theo là cà rốt, mình dùng khoảng 50g cà rốt bào sợi rồi xắt nhuyễn ra. Bây giờ mình trộn phần nhân ha, cho vào tô 200g thịt xay. Mình dùng thịt xay có lẫn một chút mỡ để phần nhân không bị khô nè. Tiếp theo thì cho thêm 150g giò sống. Nấm mèo thì mình dùng 10g nấm mèo khô, ngâm nở rồi xắt nhuyễn ra, sau đó cho vào tô nhân luôn. Tiếp theo là cà rốt. Phần nhân thì mình nêm vào đây gồm có 1 muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê đường, 1 muỗng canh dầu ăn. Trộn thật đều để nhân thấm gia vị. Sau đó mình nhồi và đập thịt xuống khoảng 15 đến 20 lần để nhân được dai ngon hơn. Lưu ý nhỏ là khi trộn các bạn nên sử dụng thịt băm và giò sống được giữ lạnh ha. Như vậy nhân sẽ đạt được độ dai giòn chuẩn nhất. Để làm món này, mình chọn loại cà tím trái dài để có độ dài cuộn được phần thịt bên trong ha. Mình không dùng cà tím trái to, bản lớn nha các bạn, như vậy rất là khó làm. Cà tím rửa sạch nè, cắt bỏ một ít đầu và phần đuôi ha. Sau đó thì mình dùng dao bào thành từng lát thật là mỏng. Nhưng cố gắng là giữ cho lát cà còn nguyên miếng nha các bạn. Một trái cà như vậy mình bào được khá nhiều lát đó. Có những miếng to bản rất là đẹp. Sau đó mình xếp các lát cà trên mặt phẳng, rắc một chút muối rồi massage nhẹ nhàng. Cách này giúp cà tím ra bớt nước, dẻo và dai hơn. Khi cuộn sẽ dễ hơn và không bị gãy. Sau đó mình dùng giấy bếp thấm khô phần muối và nước ở trên mặt của cà tím. Bây giờ mình rắc thêm một chút bột lên trên bề mặt của những lát cà này. Sau đó đặt phần nhân vào đầu của miếng cà. Mình múc khoảng 1 muỗng cà phê nhân đặt vào một đầu ha, rồi bắt đầu cuộn lại nè. Các bạn cứ gấp xéo lật qua lật lại liên tục để tạo thành hình tam giác. Phần dư ở cuối thì mình gài gọn vào trong ha. Nhìn vậy thôi chứ mình làm từ từ sẽ rất là dễ các bạn. Thao tác khá giống với cách cuộn chả giò hình tam giác đó các bạn. Mình cứ làm lần lượt như vậy cho đến khi hết nguyên liệu luôn ha. Mình làm lại vài lần cho các bạn dễ quan sát nha. Phần cà tím đã cuộn xong rồi thì mình đi pha bột chiên giòn nè. Trước khi pha bột, mình rang 2 muỗng cà phê mè trắng cho đến khi mè thơm nhẹ và chuyển sang màu vàng nhạt thì mình trút ra chén để nguội ha. Để pha bột chiên giòn thì mình cho vào tô nè, 150g bột chiên giòn, 15g mè rang, 300g nước đá lạnh. Việc dùng nước đá lạnh đó sẽ giúp cho vỏ giòn xốp hơn nha. Mình khuấy đều tay cho phần bột tan hoàn toàn. Pha bột xong thì mình mang đi chiên luôn. Cho dầu vào chảo và bật lửa đun nóng dầu. Các bạn nhớ là thử bằng đũa. Thấy dầu sủi tăm thì mình mới bắt đầu nhúng cà tím qua bột rồi thả vào chiên ha. Như vậy lớp vỏ mới nở và giòn xốp nha các bạn. Mình duy trì ở mức lửa vừa, không chiên lửa quá lớn sẽ làm lớp bên ngoài dễ cháy mà bên trong thịt chưa kịp chín nha các bạn. Để cà tím giữ được độ giòn lâu hơn, các bạn có thể chiên 2 lần. Lần đầu thì chiên đến khi vàng khoảng 80% thì mình vớt ra để nghỉ khoảng 5 phút. Sau đó mình chiên lại lần thứ 2 đến khi miếng cà tím vàng rụm là đạt ha. Như vậy là đạt rồi nè. Mình vớt ra để trên rổ cho ráo dầu nha các bạn. Để món ăn thêm phần đậm đà mình sẽ làm phần nước sốt để chấm kèm. Cho vào một chiếc nồi nhỏ nè, 100g nước tương, 75g đường, 50g nước, 15g tương ngọt, tương để ăn phở đó các bạn, khoảng 1 muỗng canh lớn. Cho vào 1 muỗng canh tương ớt. Khuấy tan hỗn hợp và đun sôi trên bếp. Khi các bạn thấy sôi nhẹ thì tắt bếp ha. Cho sốt ra chén, rắc thêm một chút mè trắng rang lên cho thơm.
Món cà tím cuộn thịt chiên giòn của mình đã hoàn thành rồi nè các bạn. Mình trình bày ra đĩa và chuẩn bị thưởng thức thôi. Mời các bạn cùng nếm thử qua màn ảnh nhỏ với mình nha. Nhìn lớp vỏ bên ngoài vàng rụm, giòn nhẹ, ôm lấy từng lớp cà tím cuộn bên trong. Cắn nhẹ một miếng là nghe tiếng giòn rợp vui tai. Bên trong thì cà tím mềm ngọt, không hề bị nhão, quyện cùng phần thịt băm đậm đà, thơm mùi tiêu và hành nữa. Cái hay của món này là lớp ngoài giòn nhưng bên trong vẫn giữ được độ ẩm và vị ngọt tự nhiên. Vì cà tím chứa nhiều nước nên độ giòn sẽ chỉ giữ được trong một khoảng thời gian nhất định nha các bạn. Nhớ thưởng thức ngay khi còn nóng sốt để cảm nhận được hương vị ngon nhất ha. Đặc biệt khi chấm cùng phần nước tương mặn ngọt vừa phải, hương vị càng tròn đầy hơn. Vừa béo, vừa thơm, lại có chút cân bằng, rất dễ chịu. Ăn với cơm nóng thì hao cơm lắm đó. Còn làm món khai vị cũng rất bắt mắt và hấp dẫn. Ngoài ra, hình tam giác của món này cũng rất dễ thương nữa phải không các bạn? Đây là một cách biến tấu đơn giản nhưng đủ để làm mới món cà tím quen thuộc. Hy vọng các bạn sẽ làm thử và cảm nhận được sự thú vị trong từng miếng cà tím giòn thơm như thế này. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một món ăn dân dã hấp dẫn, đó là cà tím xào mắm ruốc. Món này không chỉ đơn giản, dễ làm mà còn vô cùng bắt cơm luôn. Chắc chắn sẽ làm bữa cơm gia đình bạn thêm phần phong phú. Hãy cùng mình vào bếp và thực hiện ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Chuẩn bị một thau nước, cho vào một muỗng cà phê muối hòa tan. Tiếp theo mình cắt cà thành từng đoạn khoảng 5 cm. Sau đó mình chẻ dọc làm 3 hoặc là làm 4 tùy theo trái cà lớn hay nhỏ nha. Cắt xong mình cho ngay qua thau nước để cà không bị đen. Rửa sơ cà trong thau nước, rồi sau đó mình chắc nước này ra và cho vào một muỗng cà phê muối. Trộn đều và mình để trong 2 phút. Tiếp theo mình đem đi rửa rồi mình vắt bớt nước nha các bạn. Làm như vậy khi mình xào đó, cà sẽ không bị hút quá nhiều dầu và dễ ngấm gia vị hơn nữa. Mình dùng thêm 200 g thịt ba rọi. Bây giờ mình xắt nhỏ ra như thế này ha, giống như mình xắt đi kho tiêu đó các bạn. Pha sốt mắm ruốc gồm có 1 muỗng canh mắm ruốc 25 g, 1 muỗng canh đường, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê ớt sa tế, 1 muỗng canh nước, khuấy cho tan gia vị. Bước chính là mình xào mắm ruốc, cho thịt ba rọi đã cắt lúc nãy vào chảo. Mình cháy lên cho thịt từ từ ra mỡ. Khi thấy thịt đã ra mỡ và vàng xém cạnh như thế này thì mình cho thịt ra đĩa. Còn lại mỡ trong chảo thì mình cho tỏi băm vào phi lên. Khi thấy tỏi hơi chuyển vàng thì mình cho cà tím vào. Xào đều lên với lửa lớn nha. Mình xào trong 2 phút. Tiếp tục mình cho thịt cháy vào đảo đều nè. Sau đó mình nêm sốt mắm ruốc đã pha sẵn lúc nãy vào luôn. Mình cho hết lượng sốt vào luôn nha các bạn. Các bạn nên cho từ từ vào để thử lại theo khẩu vị gia đình nha. Và mình xào thêm từ 2 đến 3 phút nữa cho cà tím chín và thấm gia vị.
Rồi mình cho ớt cắt khoanh vào sau cùng. Cho hành lá cắt khúc, rắc một ít tiêu nữa cho dậy mùi thơm. Vậy là xong rồi đó các bạn. Rất nhanh mình đã có món ăn ngon lành cho gia đình rồi. Chỉ cần nghe mùi thơm phức từ chảo bốc lên là mình thấy đã đói bụng liền luôn. Món ăn này ăn kèm với cơm trắng là tuyệt vời luôn, rất là bắt cơm đó các bạn. Cà tím thấm vị mắm ruốc, đậm đà béo thơm của thịt ba rọi, cay nồng của ớt sa tế. Tất cả tạo nên một mùi hương đặc trưng khó cưỡng nha. Cà tím mềm thấm gia vị đậm đà, kết hợp với vị béo của thịt ba rọi và hương thơm lừng của mắm ruốc. Ăn quên thôi luôn các bạn ơi. Hãy thay đổi khẩu vị cho bữa cơm gia đình các bạn nhé. Chúc các bạn vui và nấu ăn thật ngon. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.